thừa cân hay béo phì thì đều là những cái nguy cơ để gây ra những cái bệnh lý mãn tính. Do cái môi trường hiện nay chúng ta đang sống hiện nay là một cái môi trường gọi là môi trường obesogenic, tức là môi trường mà để thúc đẩy cái việc mà béo phì hiện ra, những cái thực phẩm chế biến hay là siêu chế biến nó được ra đời vì cái lý do đó. Đấy không phải là chế độ ăn uống, đấy sẽ chỉ là những cái phương pháp thực hành ăn uống khác nhau. Thì trong thời gian 6 tháng đầu tiên thì có rất là hữu hiệu trong việc giảm cân, có thể giảm được 5-10% khối lượng cơ thể. Tuy nhiên, sau qua giai đoạn 6 tháng, cân nặng sẽ có thể quay trở lại. Thì người ta thấy rằng là cái chế độ ăn Địa Trung Hải có gây ra những cái sự giảm cân, có những lợi ích trong việc giảm cân và nó sẽ kéo dài hơn so với những cái chế độ ăn như vừa chia sẻ là chế độ ăn low carb hay là chế độ ăn keto. Anh biết là Hùng có một cái model rất là hay mà cũng rất là dễ nhớ gọi là 8M. Lúc nãy anh em mình cũng có nói một vài khía cạnh nó đã macronutrition là dính đến 8M rồi. Thế nhưng mà bây giờ mình dịch cái đấy thành 8 giờ hoặc giờ đờ đi, tiếng Việt cho là mọi người dễ nhớ. Thế thì Hùng có thể nói sâu hơn một chút là 8 giờ, đấy là giờ đờ đó, thì là 8 gì không? Vâng, thì thực ra thì cái việc mà em tạo ra một cái công thức 8 đờ như vậy, 8D đấy ạ, Ừ. như vậy Ừ. thì thực ra thì nó sẽ dựa vào cái mà em làm và khi mà em trải nghiệm thì em thấy rằng là mình có thể kết hợp những yếu tố đó, bởi vì mình thấy rằng là cái việc, béo phì hay là giảm cân nó là một cái gì đó không thực sự là tuyệt đối. Trong dinh dưỡng thì không có cái gì là tuyệt đối và cái việc Ừ. mà, chúng ta nói đến dinh dưỡng, đến béo phì, việc đến tất cả những cái liên quan đến, lifestyle thì nó cũng không có tuyệt đối, nên chính vì vậy em muốn sử dụng cái công thức Ừ. 8 đờ như vậy để, gọi là, chia sẻ cái quan điểm rằng là nó rất là nhiều những cái yếu tố để ảnh hưởng. Cái 8 đờ đầu tiên đó chính là cái động lực, thì như anh Linh cũng có chia sẻ, đúng không? Một trong những cái việc mà các bạn muốn giảm cân là các bạn phải có cái động lực là "Ô kê, tôi sẽ giảm cân, tôi cần giảm cân và tôi phải giảm cân." Ví dụ như vậy, nếu như các bạn vì sao mà anh Linh có thể thấy rằng là có rất nhiều người thừa cân và béo phì, họ biết điều đó không? Họ biết, tuy nhiên họ không có giảm cân. Và khi hỏi tại sao là thực ra khi mà mình hỏi có thì nó hơi thô lỗ, tuy nhiên thì có rất nhiều người trong số đó họ chia sẻ rằng là "Tôi không có nhu cầu giảm cân, tôi cảm thấy happy với cả cái cơ thể của tôi, cái con người của tôi và tôi cảm thấy tôi sống tốt, vậy là được." Thì Ừ. cái việc mà chúng ta cần phải cái đầu tiên, cái chữ ED đầu tiên em rất là, em phải cho nó lên đầu tiên, chúng ta cần làm một điều đó, chúng ta phải có động lực, đặc biệt đây là một quá trình lâu dài. Quá trình giảm cân không phải là quá trình ngày một, ngày hai, có thể là trong 1 tháng, 1 tuần là chúng ta đã xong và chúng ta đạt được cái mục đích của chúng ta và chúng ta đã xong. Không, mà chúng ta cần phải tiếp tục kéo dài 6 tháng, 1 năm, 2 năm đến 5 năm, 10 năm, chứ không phải chúng ta giảm được cái cân đó rồi sau đó chúng ta phớt lờ thì nó lại tăng cân trở lại. Thì, Ừ. cái động lực thì chúng ta có 2 loại động lực, thì em muốn chia sẻ động lực đầu tiên đó là cái động lực từ yếu tố bên trong và động lực thứ hai là động lực bên ngoài. Động lực bên trong là cái động lực mà chúng ta mạnh nhất, mạnh mẽ nhất, tức là động lực từ bên cơ thể của chúng ta muốn làm được điều đó. Ví dụ như là, các bạn muốn thi vào trường đại học Y chẳng hạn, các bạn phải học giỏi, các bạn phải làm một điều gì đó, thì nó cũng câu chuyện như vậy khi các bạn muốn giảm cân, các bạn phải nghĩ về cái việc mà chúng ta ăn gì, chúng ta tập tành như ra sao, chúng ta quản lý cái cuộc sống của chúng ta ra sao. Cái động lực thứ hai có thể cái động lực từ bên ngoài, cái động lực này phải yếu yếu hơn. Ví dụ như là khi mà mình muốn giảm cân vì một lý do chẳng qua là chỉ là để giảm cân vì để mặc đẹp hơn, để đi chụp ảnh đám cưới chẳng hạn, thì cái việc mà giảm cân đó nó không có diễn ra được một cách, gọi là, lâu dài và nó không bền vững. Bởi vì sau cái cuộc mà các bạn đi tham gia đám cưới đó, các bạn có thể tăng cân trở lại, vì các bạn vẫn giữ duy trì cái nếp ăn cũ của các bạn. Rồi cái chữ D thứ hai thì em muốn chia sẻ ở đây đó chính là, điều độ. Thì như, anh Linh và mọi người cũng có thể biết rằng là trong dinh dưỡng á, thì điều độ là cái yếu tố quan trọng nhất và tất tần tật thì muốn chia sẻ, muốn làm gì chúng ta cần phải có sự cân bằng và điều độ. Điều độ ở đây có thể điều độ đến từ các loại dưỡng chất như em vừa chia sẻ, gồm có chất béo, tinh bột hoặc là protein. Tức là chúng ta phải luôn luôn ăn ở một mức hợp lý giữa cả 3 cái nhóm chất đó, chứ không phải quá thiên về một cái chất nào đó, ví dụ như là low carb hay là Atkins Diet hoặc là keto. Khi mà chúng ta quá thiên về fat hoặc là protein và chúng ta đánh mất đi những cái giá trị của tinh bột. Và thứ Ừ. ba thì có thể yếu tố đó chính là đa dạng. Thì trong cái đa dạng này thì sẽ có rất là nhiều những cái yếu tố liên quan đến đa dạng. Cái đa dạng ở đây có thể là đa dạng về về 3 cái dưỡng chất mà em vừa chia sẻ. Em có một cái tip khi mà nói về cái vấn đề đa dạng này. Ví dụ khi mà buổi sáng mình ăn á, bình thường thì mọi người ăn sáng thì mọi người ăn rất là qua loa và có thể rất là nhanh và chủ yếu sẽ ăn rất nhiều tinh bột.
Ví dụ như là có thể ăn một cái bánh, có thể bên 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 nước ngoài em không rõ, nhưng mà có nhiều người sẽ chỉ ăn một bánh croissant, ăn một cái lát bánh mì với cả sữa, hoặc là không có sữa, chỉ có cà phê với cả croissant, ví dụ như vậy. Thì mọi người có thể thấy rằng là cà phê, croissant thì có cái gì? Cũng sẽ chỉ có mỗi tinh bột và đường, trong khi đó không có protein. Chính vì vậy mà khi mà chúng ta đa dạng, chúng ta kết hợp cả protein và cả tinh bột, chúng ta sẽ có những cái lợi ích khác nhau. Lợi ích không phải là chỉ là lợi ích, liên quan đến đến dưỡng chất, mà sẽ lợi ích có thể là sẽ giảm được cả cân. Bởi vì tại sao? Bởi vì khi mà chúng ta ăn tinh bột với cả protein á, thì cơ thể của chúng ta phải hoạt động nhiều hơn, đặc biệt là protein, đặc biệt là thịt, đúng không ạ? Cơ thể chúng ta phải, tiêu hóa, phải nghiền nát thức ăn, đấy là một. Thứ Ừm, hai là trong cái quá trình như em vừa chia sẻ, thì khi chúng ta ăn protein á, thì cơ thể của chúng ta cần sử dụng một số những cái loại enzyme để tiêu hóa cái protein đó, có thể là GLP-1. Thì trong đó thì GLP-1 vừa là một cái hormone gây no. Chính vì vậy mà khi chúng ta ăn protein với tinh bột thì chúng ta cảm thấy no nhanh hơn là chúng ta ừm, chỉ ăn mỗi tinh bột hay không. Chính vì vậy vì sao mà các bữa ăn sáng thì chúng ta nên tạo ra một cái sự, gọi là, cân bằng và đa dạng. Cái sự đa dạng đó cũng có thể nằm trong cái kết cấu của thức ăn. Ví dụ như là khi mà chúng ta chỉ ăn một cái, có thể là sữa chua không thôi. Sữa chua thì cái kết cấu là gì? Kết cấu là loãng, là lỏng và rất là dễ nhanh, gọi là, nhanh để ăn đấy, đúng không ạ? Nhưng mà khi mà chúng ta sẽ bổ sung thêm những cái sản phẩm thực phẩm khác mà nó làm tăng cái kết cấu, ví dụ như là chúng ta bỏ thêm oatmeal, chúng ta bỏ thêm chia hay là những cái loại hoa quả chẳng hạn, thì nó sẽ vừa vừa đạm, vừa giòn, vừa mềm, vừa cứng. Và chính cái việc đó nó sẽ làm cho cái cơ thể của chúng ta biết rằng là chúng ta đang, tức là cơ thể của chúng ta có một cái đặc điểm, đó là khi mà chúng ta, gọi là, khi mà chúng ta ăn một cách, gọi là, điều loại kết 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 cấu trong cái thực phẩm đó, nó sẽ đánh được cái tín hiệu tốt hơn, và cơ thể đánh cái tín hiệu tốt hơn đó có thể sẽ làm cho việc chúng ta cảm thấy no nhanh hơn. Hoặc là chúng ta sẽ có cảm giác ăn ít hơn, thay vì là chúng ta sẽ chỉ có ăn một hộp sữa chua không, thì chúng ta ăn vèo một cái là xong và chúng ta vẫn chưa cảm ừm, thấy cái sự no ừm, ở đây, chúng ta chưa cảm thấy cái sự, gọi là, sự thỏa mãn ở đây, mà chúng ta cần phải giữ cái ừm, sự kết cấu như đó. Thì cái sự mà đa dạng và kết cấu đó nó không chỉ nằm trong dưỡng chất, mà có thể đánh giá ở trên cả về cấu trúc của thực phẩm. Cái chữ D tiếp theo thì, nó sẽ là cái chữ D về về những cái, gọi là, dưỡng chất lớn và dưỡng chất nhỏ. Thì cái việc dưỡng ừm, chất lớn và cái dưỡng chất nhỏ thì em cũng có chia sẻ. Thì tất cả trong dinh dưỡng á, thì chúng ta sẽ nói về quantities và qualities, tức là chúng ta nói về chất lượng và số lượng của tất tần tật các thứ. Thì, như mọi người cũng đã biết thì trong dưỡng chất lớn á, thì chúng ta có 3 loại, đúng không ạ? Đó là tinh bột, chất béo và protein. Thì, chúng ta sẽ phải biết rằng là số lượng của chúng ta ăn là bao nhiêu nếu như chúng ta nói về số lượng, đúng không ạ? Như chia sẻ ban đầu, chúng ta cần ăn một cái số lượng, trung bình, ví dụ như là 50-60% là tinh bột, 20-30% là chất béo và 10-15% là protein. Tuy nhiên chúng ta có thể nói nhiều hơn đến đến, gọi là, chất lượng của cái loại dưỡng chất đó. Thì trong tinh bột chúng ta có chất lượng của tinh bột, và chất lượng của tinh bột á, thì sẽ liên quan nhiều đến GI, liên quan nhiều đến chỉ số tăng đường huyết, liên quan nhiều đến chất xơ, hoặc liên quan nhiều đến cái quá trình, chế biến thực phẩm. Trong khi đó cái chất lượng của chất béo, chúng ta thường nói đến omega 3, omega 6, omega 9. Ngoài ra thì còn có chất lượng của protein. Thì chúng ta đã biết thì trong protein của chúng ta á, thì sẽ có các loại amino acid, và cơ thể của chúng ta thì cần 20 loại amino acid thiết yếu. Tuy nhiên thì khi mà trong cái thế hệ nay, khi mà chúng ta đang muốn ăn nhiều hơn đến những cái loại, gọi là, protein thực vật á, ví dụ như là từ đậu, từ các loại hạt, từ các loại, nấm, thì các bạn có thể thấy rằng là một số những cái loại đậu, đặc biệt là một số những loại đậu, họ sẽ thiếu những cái amino acid thiết yếu. Trong đó một số những cái loại hạt cũng sẽ thiếu những cái amino acid thiết yếu. Chính vì vậy mà, khi mà nói đến cái chất lượng của protein thì sẽ liên quan đến cái số lượng, hay là nó có đủ cung cấp amino acid không? Bởi vì cơ thể của chúng ta có một vấn đề là khi mà chúng ta ăn protein á, thì sau khi quá trình thủy phân thì sau quá trình chuyển hóa thì nó sẽ chuyển hóa thành những amino acid, và cơ thể chúng ta sẽ sử dụng amino acid đó cho những cái chức năng của nó, ví dụ như là để tổng hợp hormone hay là để tạo ra những cái cấu trúc cơ. Thì cơ thể của chúng ta có vấn đề là khi mà chúng ta cần một cái protein như thế này,
và chúng ta cần dụ như là protein đó được tạo từ amino acid 1, 2, 3. Khi mà cơ thể chúng ta không có cái amino acid 3 chẳng hạn, thì cái protein nó không được tạo. À, Và chúng ta tự nhiên đôi khi chúng ta mất một cái chức năng nào đó vì chúng ta thiếu một cái amino acid. Chính vì vậy mà người ta gọi là 20 amino acid thiết yếu, là cái amino acid cơ thể không tự tạo ra được. Ngoài ra chúng ta có những cái amino acid không thiết yếu. Nó giống như là chất béo cũng vậy, chất béo thì có omega 3, omega 6 và omega 9. Thì đúng omega rồi. 3, 6 là những chất béo thiết yếu, là cơ thể không tự tạo ra được, trong khi đó omega 9 là không thiết yếu, là cơ thể có thể tự tạo ra được. Thì nó cũng là một cái nguyên lý như vậy. Về về dưỡng chất nhỏ thì các bạn có thể biết liên quan nhiều đến những cái loại, vi chất, ví dụ như là liên quan đến canxi, đến vitamin D hay là liên quan đến sắt. Thì, chúng ta cần phải đảm bảo khi chúng ta có thể khi mà chúng ta đưa ra được những cái sự đa dạng, đưa ra những cái sự, đầy đủ về dưỡng chất, thì ngoài là chúng ta có thể đáp ứng được những cái liên quan đến vi chất. Chữ D tiếp theo trong cái đống này đó chính là liên quan đến trao đổi chất. Thì cái này chủ yếu nếu như mà nói về béo phì thì chủ yếu liên quan đến chuyển hóa đường glucose, hoặc là, liên quan đến insulin và cũng liên quan đến hormone leptin. Thì các bạn có thể biết thì, hormone leptin thì là một hormone no. Khi mà mọi người ăn á, thì bắt đầu hormone này nó sẽ được tiết ra từ tế bào chất béo, từ tế bào mỡ, và làm và đánh hiệu cho chúng ta là chúng sẽ có cảm giác no. Tuy nhiên thì trong những trường hợp béo phì thì khi mà chúng ta bị, đường tín hiệu của chúng ta không được quá là tốt, thì chúng ta sẽ tạo ra một hiện tượng gọi là leptin resistance, và nó làm cho chúng ta mất cái tín hiệu no, chúng ta bị giảm. Ăn không thấy no hả? Tức là chúng ta ăn cũng có thấy no đấy, nhưng mà, kiểu như, Ừm, gọi là, ăn không thấy no thì hơi quá, nhưng mà chúng ta sẽ ăn no trong thời gian chậm hơn, hoặc là chúng ừm, ta sẽ cần phải ăn nhiều hơn để đánh cái tín hiệu đấy nhiều hơn. Ví dụ như ừm, bình thường chúng ta chỉ cần khoảng độ ví dụ 5 chúng ta có thể cảm thấy no rồi, tuy nhiên khi mà chúng ta bị leptin resistance, chúng ừm, ta cần phải đẩy tiết ra nhiều cái lượng tín hiệu leptin ừm, hơn để chúng ta cảm giác no. Sau trao đổi chất đó chính là, liên quan đến đó là liên quan ừm, đến mindfulness, hay còn được gọi là, ờm để tâm. để tâm. Thế khi chúng ta ăn á, thì chúng ta cần phải để tâm. Thực ra thì trong cái, luồng quay cuộc sống của chúng ta á, mọi người rất là dễ gọi là, bị bệnh đau dạ dày hay gọi là đau bao tử á. Và cái việc mà chúng ta hay nói đến cái việc để tâm là gì? Là chúng ta chỉ ăn khi chúng ta đói, chúng ta thực sự đói thì chúng ta ăn. Tuy nhiên thì các bạn cũng cần phải biết rằng là nếu như chúng ta đang bị đau bao tử á, thì chúng ta không có đói, chúng ta luôn luôn cảm giác đầy bụng và khó chịu, và chúng ta phải đặt một câu hỏi là "Ô, ủa, vậy khi nào chúng tôi biết là chúng tôi đói để chúng tôi ăn?" Thì, thực ra thì trong đói thì sẽ có hai loại, đó là đói vật lý và đói tinh thần. Nghe thì có vẻ hơi mỹ miều, tuy nhiên thì đói vật lý chính là cái việc là chúng ta thực sự đói. Thì cái việc này thì nó sẽ có một số những cái, gọi là, những cái triệu chứng, những cái mà các bạn có thể biết được rằng là chúng ta đang đói vật lý. Ví dụ như là cảm thấy bụng hơi hơi cồn cào, chạy gì đó, hoặc là chúng ta sẽ cảm thấy chúng ta uể oải, chúng ta không có đủ năng lượng, không chúng ta cảm thấy chúng ta cần thiết phải ăn một cái gì đó, thì đấy chính là có thể là đói vật lý. Còn cái việc mà đói tinh thần nó sẽ chỉ đơn giản là, à, bạn sẽ nghĩ đến cái việc là bạn muốn ăn một cái gì đó, hoặc là bạn theo cái kiểu là bạn không cảm thấy mệt mỏi, bạn không cảm thấy uể oải như là đói vật lý đâu ạ. Bạn sẽ cảm thấy thèm ăn một cách đột ngột, mà mãnh liệt, cụ thể là một cái món ăn nào đó. Ví dụ như là bạn đang ngồi thế này và bạn tự nhiên bạn cảm thấy bạn đói, bạn cứ kêu bạn cảm thấy bạn đói, tuy nhiên bạn lại muốn ăn, trà sữa chẳng hạn, thì đấy, không chắc đã là đói vật lý. Hoặc là không có những cái dấu hiệu đi kèm, hoặc là thèm ăn khi cảm thấy chán nản, hoặc khi cảm thấy căng thẳng, thì đấy cũng sẽ là đói ăn vật lý. Chính vì vậy mà chúng ta cần phải phân biệt rằng là chúng ta đói, chúng ta ăn, gọi là, để tâm chúng ta ăn á, chúng ta ăn khi chúng ta đói vật lý. Thì một trong những cái cách mà để các bạn có thể deal được cái vấn đề này, thứ nhất là các bạn cần phân tích rằng là bạn có đang thực sự là đói vật lý hay không. Thì em có một cách rất đơn giản, đó là mình có một cái thang đo, bạn để một cái thang đo từ 1 cho đến 10. Và nếu Ừm, như bạn kêu và bạn đặt một câu hỏi rằng là cảm thấy đói như thế nào? Thì đói vật lý thì bạn có thể đánh giá được từ 1 cho đến 10, 1 có thể là không đói và 10 là rất đói. Thì đói vật lý bạn có thể đánh giá được là mình đang đói ở thế nào. Tuy nhiên nếu như các bạn bị đói tinh thần á, ví dụ như là các bạn cảm thấy muốn ăn một cái gì đó khi mà các bạn cảm thấy stress á, thì bạn không đánh giá được số từ 1 đến 10 đấy đâu, mà nó có chính thể xác. nằm ở một cái gì đó bạn không thực sự là bạn đánh giá được cái điều đó. Thứ hai là để đánh giá tiếp theo là bạn có thể thực sự là đói hay không á, thì các bạn có thể, uống nước.
bạn uống 1 ly nước lọc và đợi từ 15 cho đến 20 phút. Và sau đó nếu như bạn cảm thấy no thì thực sự là bạn không đói vật lý. Còn lúc đó Ừm, sau khi bạn uống 10-15 phút hay nước lọc, bởi vì thực ra mình biết là nước lọc thì không có năng lượng và không có tạo ra bất cứ một cái tín hiệu no nào. Thì nếu như sau 10 đến 15, 20 phút mà chúng ta vẫn cảm thấy đói thì thực sự là chúng ta đói và lúc ấy các bạn sẽ bắt đầu, ừm. kiếm đồ ăn và ăn của mình. Dạ. Thế nói tinh thần thì làm sao em? Như là chả nói đâu xa ngay chiều nay làm việc cả ngày anh cũng thấy căng thẳng. Cái lúc 3 rưỡi chiều anh thèm thèm anh đặt chè bưởi cho cả công ty. Thì cái món đấy là tinh thần đúng không? Chứ bảo đói thì chắc chắn anh không đói. Mà cảm thấy là ăn nó vui mồm và nó tiết ra dopamine, tôi thấy hạnh phúc. Thì lúc nào đấy là cái não bộ của mình là nó kết nối giữa cái cảm giác ăn cái món đó và cái cảm giác hạnh phúc, là nó kết nối với nhau. Thì lúc mà mình mệt mỏi thì mình thèm giải tỏa hạnh phúc đúng không? Thế thì có nhiều người ta giải tỏa nhiều khác, có người thì người ta đi thiền, có người thì người ta yoga, hay người ta đi bộ. Thế thì lúc đấy thì anh hứng lên đấy, anh đặt món chè bưởi đấy thì nó chắc chắn là có đường rồi, và thừa calo. Thế thì đói tinh thần thì giải quyết như thế nào? Thực ra thì đói tinh thần á, thì, cái đói tinh thần ở đây có nghĩa giải quyết giải thích đơn giản đó chính là gì? Cái não của bộ của bạn đang cảm thấy muốn cần một cái gì đó để kích thích, bởi vì khi mà chúng ta ăn đường, đặc biệt là chúng ta ăn những cái chất kích thực ra đường là một chất kích thích, thì chúng ta sẽ để lại trong cái não bộ của chúng ta một cái bộ ghi nhớ là chúng ta cảm thấy happy, chúng ta cảm thấy vui khi chúng ta ăn đường. Nên khi mà chúng ta cảm thấy stress hay chúng ta cảm thấy căng thẳng thì não bộ của chúng ta sẽ đẩy ra một cái là cần một cái happy, cần một cái hạnh phúc gì đó và họ sẽ đẩy thành là chúng ta cần ăn đường. Chính vì vậy mà đấy là cái nguyên lý của cái việc là đói theo tâm lý. Và cái việc mà các bạn thực ra thì các bạn vẫn có thể ăn được, tuy nhiên thì về mặt dinh dưỡng thì chúng ta có thể ăn một cách, gọi là, lành mạnh hơn. Tức là các bạn vẫn có thể tạo ra được một cái như chúng ta vừa chia sẻ cái việc một độ đa dạng á. Anh có thể ăn được chè bưởi đó, tuy nhiên anh có thể bổ sung thêm, ví dụ như là bổ sung thêm hạt chia, bổ sung thêm, những cái, sản phẩm, có thêm một ít protein chẳng hạn, hoặc là whey thì nghe hơi có thể cho thêm sữa chẳng hạn, ví dụ như vậy, thì sẽ làm cho cái món chè đấy anh có thể ăn cái món chè này nó ít hơn, hoặc anh có thể tạo ra, gọi là, tự tự đặt ra một mức khẩu phần của mình. Ví dụ như là bình thường mình có gọi một phần ly chè đi ha, chúng ta sẽ chỉ ăn 50% của ly chè đó thôi, còn lại chúng ta sẽ bỏ thêm hạt Ừm, chia, chúng ta sẽ bỏ thêm những cái chất khác để cho chúng ta vẫn được enjoy cái đói tâm lý đó. Tuy nhiên cái hàm lượng, cái năng lượng của chúng ta, gọi là, ăn vào á, nó sẽ ít hơn. Chứ ừm, còn lại nếu như mà để bảo là không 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 có thì hoặc là chúng ta có thể sử dụng những cái hành động khác. Một số người thì có thể giải đỏi cái việc ừm, là đói tâm lý theo việc là đi ra ngoài, hóng hít hơi thở rồi đi bộ hay ừm. là whatever, tức là họ làm những cái gì đó, họ cảm thấy là họ happy, thì lúc đấy cũng có thể là để giải quyết được vấn đề là đói tâm lý. Khổ lắm em ạ. Anh từng có kiểu một cốc chè chia đôi, một cốc, nửa cốc ăn ngay còn nửa cốc bỏ tủ lạnh. Ăn xong nửa cốc này chưa tủ lạnh lấy tiếp cỡ nửa cốc còn lại ăn nốt. Đó, bởi vì đấy nó liên quan đến hyper palatable, bởi vì khi mà chúng ta bắt đầu ăn được một cái gì đó ngọt ngọt, chúng ta Ờ, cảm thấy chúng ta cần phải ăn tiếp. Nếu như mà chúng ta lại tiếp tục nếu như chúng ta lại có cái đó sẵn có thì chúng ta sẽ ừm. ăn tiếp. Rồi, thế còn cái cuối cùng của mình, chữ đờ cuối cùng là chữ gì em nhỉ? Thì cái chữ đ của em cuối cùng ở đây nó sẽ là đơn giản hóa. Thì cái việc mà đơn giản hóa thì nó sẽ liên quan nhiều, chủ yếu là liên quan đến cái vấn đề là chúng ta hiện nay thì với các bạn cũng đều biết rằng là cái việc mà chúng ta ăn không chỉ là ăn lành mạnh cho bản thân, mà chúng ta còn ăn lành mạnh cho trái đất. Cái nguyên lý sử dụng này thì nó khá là đơn giản. Ví dụ như là mọi người cũng có thể biết rằng là thịt đỏ thì sẽ có tạo ra những cái lượng CO2 nhiều hơn so với cái việc những cái loại thịt khác, hoặc có thể là so với những cái loại, protein từ thực vật. Chính vì vậy mà cái việc đơn giản hóa ở đây có thể là chúng ta sẽ lựa chọn những cái loại sản phẩm nào mà thân thiện hơn đối với môi trường, ví dụ như là các loại đậu. Thứ hai có thể là đơn giản hóa liên quan đến việc và thực phẩm tiêu thụ chế biến sẵn, thì đó cũng sẽ liên quan đến cái câu chuyện của Nova Classification mà ban đầu mà mình có chia sẻ á. Thì chúng ta sẽ lựa chọn những cái sản phẩm Nova 1, Nova 2, Nova 3 cũng được và hạn chế những cái sản phẩm Nova 4. Thì đó cũng chính là một trong những cái nguyên tắc mà chúng ta, liên quan đến việc là giảm cân và béo phì. Và cái tiếp theo có thể cuối cùng cũng có thể là gì? Đó chính là chúng ta tránh lãng phí thực phẩm. Bởi vì một trong những cái vấn đề mà chúng ta thừa cân và béo phì đó thì chúng ta có nhiều hơn chúng ta
ăn. Ví dụ như là như anh Linh vừa chia sẻ, đúng không ạ? Mọi khi chúng ta gọi một ly chè chúng ta phải chia làm đôi. Nếu như cái ly chè đấy anh chỉ có một nửa đấy thôi và anh không thể còn một cái ly chè nửa còn lại thì đương nhiên anh sẽ không ăn cái ly chè đó. Và đó cũng chính là cách mà để anh làm giảm cái năng lượng của anh. Chính vậy khi mà các bạn thiết kế một cái, khi bạn bắt đầu thiết kế cái việc mà chế độ ăn uống á, thì các bạn cần phải, gọi là, kiểm soát cái khẩu phần ăn của mình và chúng ta cần đành là OK, ngày hôm nay chúng ta sẽ chỉ mọi người em nghĩ là mọi người đều có sử dụng. Ví dụ như là hôm nay chúng ta sẽ chỉ ăn một bát cơm thôi chẳng hạn, một bát cơm một bữa thôi chẳng hạn và chúng ta sẽ chỉ stick với cái điều đó. Nhưng mà nếu như mà có 2 bát cơm hoặc là có thể nhiều cơm hơn thì các bạn có thể thấy rằng OK, chúng ta không muốn bỏ phí đồ ăn thì chúng ta sẽ cố ăn hết, ví dụ như vậy, chúng không muốn để cho ngày mai. Thì đó cũng chính là cái mà đơn giản hóa cái việc mà chúng ta giảm cái tránh lãng phí đồ ăn. Thì cơ bản thì sẽ có 3 yếu tố. Yếu tố đầu tiên đó là liên quan đến việc là sử dụng những sản phẩm nào một cách, ít chế biến sẵn, sử dụng từ Nova 1 đến Nova 3. Thứ hai là có thể là sử dụng những cái sản phẩm mà ít tạo ra CO2 hơn so với môi trường, và thứ ba là để tránh lãng phí đồ ăn. Ừm. Thế thật Ờ, ra nói về đơn giản hóa cả cái quá trình này thì cũng, gọi là, biết rồi khổ lắm nói mãi đâu, nó rất là đơn giản thôi. Tức là ăn uống điều độ, ăn những cái gì ít chế biến, healthy, ít tinh bột, thêm chất đạm. Cái đấy thì bây giờ hỏi các bạn ra ngoài mà anh nghĩ là phỏng vấn bất kỳ một bạn Gen Z nào, các bạn cũng có thể nói được là ăn uống khỏe. Thế nhưng mà nó vẫn có những cái yếu tố mà người ta khó vượt qua đấy, như như là cái chất gây, gọi là chất gây nghiện đi. Tức là ăn ăn mà thèm mãi mà không muốn dừng này, rồi là những cái cái đường, những cái cốc trà sữa uống vào mà mình cảm giác là mình rất là hạnh phúc, thì đấy là cơn đói tinh thần. Thế thì cái mục đích mà anh muốn mọi người hiểu rõ được là cái lý do tăng cân nó từ đâu ra, và những cái sản phẩm nào nó gây để mình tăng cân, thì một khi các bạn đã biết rồi thì các bạn có thể ghim hoặc các bạn có thể tránh được. Đấy, chứ còn nói về quay lại với gốc rễ để ăn uống một cách healthy thì nó rất đơn giản lắm, các cụ nhà mình ngày xưa đã ăn như thế suốt rồi mà. Thế bây giờ mình tóm tắt lại cho các bạn dễ nhớ này, cái 8 chám chữ đờ. Thì đờ thứ nhất của mình là động lực, đúng không? Không có động dạ. lực thì không làm được cái gì. Cái đờ thứ hai là ăn uống điều độ. Ăn uống điều độ thì như kiểu như người Nhật họ có dùng là hara hachibu đấy, ăn chỉ no, ăn no, tức là ăn để hết đói chứ không phải ăn để no cẫng ra. Đấy, ăn 80% này. Xong rồi có đa dạng này, rồi có để ý đến có dưỡng chất lớn này, dưỡng chất nhỏ này. Xong đó đến thứ năm là đổi chất, à không phải thứ sáu là đổi chất. Thứ bảy là để tâm, mindful, và thứ 8 là đơn giản hóa. Đó thì 8 cái đó sẽ giúp cho các bạn, nếu mà nắm rõ quy tắc thì các bạn sẽ giảm cân rất là dễ thôi. Thì anh em biết là Hùng là cũng là có những khách hàng mà em giúp tư vấn giảm cân đúng không, và gọi là giảm cân giảm mỡ hoặc là tư vấn về dinh dưỡng. Thế thì anh sẽ thử luôn cái case study nhé, để mọi người hiểu là giả sử bây giờ gặp một chuyên gia dinh dưỡng thì tư vấn thì cái quá trình nó sẽ như thế nào. Cái case study này là anh có một bạn nhân viên nữ làm văn phòng này, 23 tuổi, cao 1m57, nặng 56 cân. Hoạt động thể chất thì tập thể thao 2 đến 3 buổi một tuần. Không có bệnh nền, bạn không ăn sáng, và chỉ có 2 bữa chính trong ngày là trưa và tối. Ờ, Buổi sáng thì bạn ấy thường xuyên uống cà phê sữa. Chuẩn luôn là kiểu cà phê có xong đúng không? Tinh bột dung nạp chính cho mỗi bữa trưa là cơm, là ăn trưa là ăn chính là ăn ăn cơm nha. Còn buổi tối thì ăn ít hoặc là ăn vặt cho qua bữa. Và bây giờ bạn ấy muốn giảm cân, hoặc là giảm cân thì có đúng là giảm mỡ đi. Thế thì nếu mà anh nghĩ là cái bạn nữ này cũng là khá tiêu biểu cho cái giới trẻ mới tốt nghiệp đại học và đi làm văn phòng thời này. Thế thì nếu mà em tư vấn qua những thông tin mà biết qua như thế thì cái lời khuyên của em dành cho bạn như thế nào? Hoặc là em còn cần những cái thông tin nào hơn nữa? Thực ra nếu như mà để về trên thực tế khi mà em làm tư vấn khách hàng á, Ừ, thì em sẽ hỏi nhiều thông tin hơn, bởi vì thực sự ừ, là càng nhiều thông tin em biết về bạn ấy thì em sẽ càng dễ dàng có thể cung cấp cho bạn ấy những cái ừ, thông tin, gọi là, theo cá nhân hóa của bạn ấy và các bạn có thể lựa chọn được hay không. ừ, Và bình thường khi mà em tư vấn thì em cũng cần cái sự tương tác của các bạn rằng là các bạn có thể làm được cái điều đó hay không. ừ, Chúng ta cần phải bình thường thì trong quá trình mà chia sẻ về cái việc mà giảm cân bọn em bao giờ, gọi là đồng thuận, tức là cả hai bên cùng có lợi, bạn ấy cũng chịu và em cũng chịu và chúng ta sẽ ừ, tiếp tục đi theo một cái con đường dài hơn. Thì với câu chuyện của bạn ấy thì hiện nay thực ra em thấy rằng là nếu như chúng ta quay trở về những cái câu chuyện thì đối với các bạn thấy rằng là bạn ấy có động lực hay không? Thì bạn ấy có động lực bởi vì bạn ấy muốn giảm cân và muốn làm cho cái dáng của mình gọn hơn, đúng không ạ? vừa vừa thôi, vừa vừa thôi. Tức là động lực của nó là vừa vừa thôi, chứ Dạ, anh cái bảo là nếu mà
thật ra nhiều lúc người ta có một cái vấn đề nhưng người ta hay than phiền vấn đề đó nhưng người ta giải quyết nó lại không dứt điểm. Thế thì tiếng Anh thì có câu nói là the pain is not big enough, tại nỗi đau chưa đủ đau, chứ mà thật sự đau rồi thì động lực nó rất là to. Nhưng mà động lực của bạn đấy là có muốn giảm cân, thế nhưng mà nó cũng vừa vừa thôi. Tiếp đi em. Thì trong cái động lực đó thì em cũng sẽ đánh giá thêm rằng là như anh Linh vừa chia sẻ, động lực vừa vừa là như thế nào, tức là Ừ. bạn ấy có nhận biết, bạn ấy có nhận thức được rằng là cái cân, bạn ấy có vấn đề về cân nặng hay không, hoặc là Ừ. bạn ấy có những cái kiến thức cơ bản về về dinh dưỡng hay không. Bởi vì Ừ. tùy vào mỗi cái giai đoạn, khi mà các bạn ấy chưa có suy nghĩ về cái cân nặng của mình á, thì em sẽ phải can thiệp một kiểu khác. Mà khi mà Ừ. bạn ấy có một số kiến thức rồi, bạn ấy aware được cái nhận thức của mình là về cân nặng và cần Ừ. phải thay đổi, thì bọn em sẽ can thiệp một kiểu khác. Hoặc Ừ. ấy bạn ấy đã từng làm rồi, tuy nhiên bạn ấy bị thất bại, thì cái câu chuyện can thiệp nó lại một kiểu khác. Nên là cái việc Rồi. mà đánh giá động lực nó sẽ là như vậy, và các bạn cũng sẽ khi mà theo dõi thì các bạn sẽ tự biết rằng là mình đang ở chỗ nào. Thứ Rồi. hai thì khi mà em đánh giá xong thì em sẽ đánh giá, các bạn có thể nhìn thấy cái chiều cao và cân nặng, bọn em sẽ sử dụng một cái gọi là ABCD. Thì cái AA đầu tiên đó chính là anthropometrics, tức là mình sẽ xem rằng là cái chỉ số cân nặng của bạn hiện nay là như thế nào, BMI là bao nhiêu, các bạn ấy có vấn đề liên quan đến hoạt động trao đổi chất hay không, có vấn đề liên quan đến vấn đề về về gọi là về tâm thần, về về có cảm thấy stress hay là có cảm thấy gì hay không, thì bọn em sẽ đánh giá thêm về những cái đó. Thứ hai là bọn em sẽ đánh giá về B. B chủ yếu ở đây là biochemistry, tuy nhiên ở đây thì không có nói nhiều về B, và tuy nhiên thực sự thì đối với những cái bạn trẻ như này thì cái biochemistry, cái vấn đề liên quan đến hóa sinh, ví dụ như là có bị tiền đái tháo đường hay không, hay là có bị tăng huyết áp hay không, thì chắc là cũng không có. C ở đây thì bọn em đánh giá đi đi thì bọn em đánh giá nhiều hơn về đến dietary assessment. Thế bọn em sẽ cần rằng là các bạn ăn như anh Linh có chia sẻ, các bạn không có ăn sáng và ăn 2 bữa chính trong ngày, trưa và tối. Tuy nhiên nếu như mà em có làm cái case này rõ hơn á, thì em sẽ cần phải hỏi là ăn như thế nào, các bạn có nấu cơm hay không, các bạn có những cái vấn đề trong cái việc mà ăn hay không, có việc mà chuẩn bị đồ ăn hay không. Bởi vì có rất là nhiều những cái trường hợp mà em chia sẻ á, thì họ biết, họ rất là hiểu về đồ ăn, họ rất là hiểu về dinh dưỡng, tuy nhiên họ bảo tôi không có thời gian nấu ăn và tôi chỉ có ăn ở bên ngoài. Thì em sẽ hướng dẫn ra là khi mà các bạn ăn bên ngoài thì các bạn nên ăn như thế nào, các bạn nên lựa chọn đồ ăn như thế nào, các bạn nên nhìn nhìn nhãn như thế nào. Còn những cái Ừ. người mà họ có khả năng nấu ăn thì mình sẽ lại phải tư vấn theo một cái kiểu là làm thế nào để họ nấu healthy hơn, làm mà để họ Ừ. chuẩn bị dễ hơn. Thì mỗi một cái trường hợp nó khác nhau thì nó sẽ khác nhau. Hoặc có những cái trường hợp thì người ta kêu rằng là xung quanh tôi không thể lựa chọn được đồ ăn, tôi muốn mua thế này nhưng mà nó không có thì mua, thì giờ phải làm như thế nào. Thì chúng ta sẽ có những cái case by case nó rất là specific như vậy. Ờ. Thì tùy vào những cái đó thì em sẽ đưa ra cái việc mà căn chỉnh cái chế độ ăn theo một cách vẫn sử dụng cái chế độ ăn cũ của các bạn ấy, tuy nhiên mình sẽ căn chỉnh theo hướng lành mạnh hơn, và chúng ta sẽ thay đổi dần. Ví dụ như là bạn ấy kêu là bạn ấy ăn cơm, đúng không ạ, và bạn ấy đang ăn, mình sẽ hỏi bạn ấy ăn cơm trắng hay ăn cơm gì, thì các bạn kêu là bình thường em ăn cơm trắng, thì mình sẽ hỏi em sẽ tiếp tục can thiệp một cách lành mạnh hơn là gì, chuyển qua cơm gạo lứt. Thì các bạn có thể Ừ. chuyển 50% gạo trắng, 50% gạo lứt để chuyển qua một bữa ăn lành mạnh hơn. Sau đó em sẽ can thiệp đến những yếu tố về dưỡng chất, đó chính là tinh bột, chất béo hoặc là protein. Thì sẽ tục hỏi theo rằng là các bạn ấy hiện nay ăn chất béo thì theo kiểu như là bạn bạn ăn bạn hiểu như thế nào về chất béo, bạn hay sử dụng, ví dụ như các bạn về nấu ăn chẳng hạn, các bạn Ừ. hãy sử dụng mỡ như là dầu nào để nấu, bởi vì thực ra mỗi một loại dầu nó sẽ có những cái ảnh hưởng, những cái tác động lên trên chuyển hóa cơ thể khác nhau. Nó sẽ làm cho thay đổi HDL, LDL hay là triglyceride và cholesterol khác nhau. Chính vì vậy mà mình sẽ biết rằng là hiện nay các bạn đang sử dụng những loại mỡ nào. Bởi vì đặc biệt Ừ. em có những case họ ăn rất là nhiều, họ rất thích ăn gọi là BBQ, tức là ăn thịt nướng, thịt điếc, và các bạn biết là Ừ. thịt nướng thì có rất là nhiều những cái loại mỡ, và loại mỡ này là loại mỡ động vật. Nó có hàm lượng saturated fat khá là cao, tức là những chất béo bão hòa khá là cao, và chúng ta cần phải thay đổi cái vấn đề đó. Thì Ừ. khi mà em đánh giá được từ đại dưỡng chất macronutrient thì em sẽ xem rằng là các bạn có đủ micronutrient hay không. Thì như cái trường hợp của bạn này thì có thể cái hàm lượng micronutrients là không được đủ cho lắm, bởi vì khi Ừ. mà bạn ăn chế độ ăn, các bạn kêu là ăn chủ yếu là ăn vặt, ăn cho nó qua, thì có thể bạn có thể bị thiếu sắt, có thể bị thiếu canxi hoặc là vitamin D, về đặc biệt trong cái văn phòng, khi mà các bạn không có thời gian để đi tiếp xúc với nắng nhiều thì bạn cũng có thể thiếu những cái điều đó. Và Nó do còn sợ đen nữa em, bảo ra nắng là nó chạy, chắc chắn là thiếu vitamin D, ngồi văn phòng suốt đó ngày.
Thì ra nắng thực ra thì mọi người thì cũng thực ra em thì có một cái tip liên quan đến việc ra nắng. Thì ở Việt Nam á thì nên ra nắng vào lúc khoảng độ từ lúc 6 giờ cho đến 8 giờ sáng và khoảng độ Ừm, 15 phút một ngày thôi, và tuy nhiên là chúng ta có thể hoàn toàn hấp thu được cái lượng vitamin D đủ của chúng ta trong một ngày. Tuy nhiên các bạn phải chú ý là khi các bạn đi ra như vậy thì các bạn không được bôi kem chống nắng. Bởi vì khi các bạn bôi kem chống nắng thì cơ thể chúng ta không hấp thu được một tí vitamin D nào hết. thì sẽ Đó. gọi là kem chống nắng, đúng không? Đó thì nó là như vậy, hoặc là buổi chiều cũng được. Buổi chiều tầm khoảng độ 4 giờ đến 6 giờ đổ đi thì chúng ta vẫn có thể đi được. Thực ra thì hiện nay thì có nhiều những cái app check UV á, thì mọi người có thể check cái hàm lượng tia UV của mình. Thì với hàm lượng Ừm, tia UV em nghĩ là từ moderate đổ xuống, từ trung bình đổ xuống thì chúng ta hoàn toàn có thể đi ra và hấp thu, gọi là thêm thêm vitamin D cho cơ thể. Tiếp theo thì đến những cái việc đấy như thế thì em sẽ bắt đầu đưa ra được những cái chế độ ăn uống cho các bạn ý. Thì chúng ta có thể xem rằng là chế độ ăn uống một cách đa dạng, cố gắng lồng những cái chế độ ăn đa dạng vào cho các bạn, những cái thực phẩm đa dạng hơn cho các bạn ý. Và cũng sẽ tự thượng theo cái chế độ ăn của bạn cái mô hình ăn của bạn hiện tại, đó là các bạn không ăn sáng thì có thể sử dụng intermittent fasting 16/8 chẳng hạn, kết hợp thì trong cái thời gian mà 8 tiếng đó thì mình sẽ ăn healthy, có thể ăn ừm, lựa chọn thì tùy theo cái việc mà bạn ý cái kiến thức của bạn ấy ra sao. Thì một cách đơn giản em hay sử dụng đó là healthy plate model, có nghĩa là bữa ăn lành mạnh. Trong cái đĩa ăn lành mạnh đó thì sẽ chia 50% là trái cây và rau củ quả, còn lại là 25% là protein và 25% còn lại là tinh bột. Thì ở mỗi một nước thì họ có những cái gọi là những cái slogan khác nhau, tuy nhiên thì em hay sử dụng là 50-25-25 hoặc là ừm. 2-1-1 thì nó sẽ rất là dễ để chia sẻ cho các bạn. Dễ nhớ. Đúng rồi, làm cái đĩa tròn thì cứ tưởng tượng là một nửa là phải là chất xơ và rau củ quả, còn một nửa 1/4 là tinh bột, còn 1/4 là đạm. Bây giờ mà em đặt một suất ăn cơm ở bất kỳ một cái Grab nào ấy, thì phần lớn là họ sẽ cho, một quán nào trên Grab thì thường phần lớn là họ sẽ cho em là 50% là tinh bột. Đấy, còn xanh thì tí tí và đạm thì cũng tí tí. Đó thì rất là nhiều tinh bột. Thì cái đấy là cũng là cái anh nghĩ là một cái tip rất là đơn giản để cho những bạn làm văn phòng mà đặt Grab á, thì các bạn để ý. Thế có thể là như thế thì các bạn cất, đừng ăn hết cái số tinh bột đó, hoặc là nếu mà bạn đổi sang là cơm gạo lứt đi. Và thường là những cái cửa hàng nào trên Grab mà họ có bán cơm gạo lứt là thường là cái portion, cái khẩu phần ăn của các họ rất là healthy rồi. Và cảm giác là bạn thiếu protein thì thường là đặt thêm trứng thôi. Trứng omelette là trứng rán hay kiểu gì đó thì sẽ có thêm một phần nào đó protein. Ờm, thì cái đấy anh nghĩ là những cái mẹo rất là đơn giản và dễ áp dụng được cho các bạn. Dạ vâng, cảm ơn anh Ninh chia sẻ. Thực ra thì có một số những cái mẹo khác, bởi vì thực ra cái nguyên lý 2-1-1 á, chúng ta Ừ, sử dụng trong tất cả các bữa ăn, không chỉ là những bữa ăn ăn suất. Nếu như mà các bạn có thể gọi ăn văn phòng chẳng hạn thì các bạn gọi thêm một phần rau. ừ, Thì qua đây là chúng ta đã bổ sung, coi như chúng ta sẽ có một phần rau từ cái bữa ăn cũ và chúng ta add thêm một phần rau bữa ăn mới, và sẽ chính đủ xác, cho cái phần 2 đó. Còn phần nó rất cơm là thì rẻ. vẫn là 1-1, đúng không ạ? Ừ, Rồi khi mà các bạn ăn bún hay là các bạn ăn phở thì các bạn làm gì ạ? Các bạn gọi thêm một phần rau rau trụng hoặc là rau sống chẳng hạn. Thì đó cũng là cái việc mà bạn tự bổ sung thêm rau vào cho những cái bữa ăn của mình để trở thành theo đúng cái gọi là quy tắc 2-1-1 như vậy. ừ. Đúng này, thấy cái đấy rất dễ làm thôi, nhưng mà nhiều khi người ta không để ý, chứ còn nói về để bảo khó khăn thì không hề khó khăn một cách nào. Nhưng câu chuyện em nghĩ rằng là họ có ăn được hay không. Đặc biệt em nghĩ là người Việt Nam mình thì không có vấn đề với việc là ăn rau. Tức là người Việt Nam mình thì em nghĩ là ăn rau khá ổn, và không, bữa nào không có rau là cảm thấy thiếu. Tuy nhiên là Đúng rồi. sống ở bên này thì mọi người không có khái niệm về ăn rau. Ủa, Và thế à? Anh tưởng là món Thái là nổi tiếng về thế giới chứ Thái Lan lại không không có nhiều rau à? không anh, tức là nếu như mà bên này thì nếu như mà ăn rau chủ yếu thì sẽ có những cái món gỏi sống thì Ừ, sẽ họ ăn rau nhiều hơn, còn những cái món cơm của họ bình thường thì họ rất là ít rau. Và đặc biệt là nếu như mọi người có cơ hội ở những cái nước khác nhau thì mọi người có thể thấy rằng là rau là một thứ xa xỉ và một thứ đắt. Ở nhiều nước như bên Thái cũng là những ừ, nước nông nghiệp, nhưng cũng là những cái nước nhiệt đới như nhau, nhưng rau bên này thì đắt, không giống ừ. như Việt Nam thì rau rẻ. Rất là sẵn đúng không? Dạ Đấy, anh đó. thấy cái cách ăn như cái món mà gỏi cuốn của mình là anh thấy nó rất là healthy nhá. Thế là mình chốt. Còn còn bạn này là còn thêm cái lời khuyên nào nữa không em? Anh cố gắng anh khuyên nó là bỏ cà phê sữa buổi sáng đi mà nó không chịu nghe. Thực ra thì em nghĩ rằng là nếu như mà là trường hợp của bạn này á, thì em vẫn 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 đồng ý cho bạn dùng cà phê. Tuy nhiên Ừ, thì nếu như mà tốt hơn mình sẽ hỏi bạn là bạn có muốn sử dụng americano hay không, hay là cà phê đen ừ, hơn là cà phê sữa. Thì bởi vì nhiều khi thì các bạn vẫn có một cái thói quen, bởi vì thực ra thì
việc sử dụng cà phê là mọi người nghiện lắm. Mọi người nếu như không có cà phê buổi sáng, mọi người không có năng lượng để làm các thứ, nên là cái việc mà Ừm, mình bảo bạn ấy không dùng cà phê thì hơi khó. Thì theo em thì em sẽ bảo là bạn vẫn có thể uống cà phê. Thứ nhất là nếu như bạn vẫn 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 không chuyển được sang americano hoặc là cà phê đen thì vẫn có thể sử dụng cà phê sữa. Tuy nhiên nếu như mà tốt hơn thì cho cái lượng sữa đấy ít hơn, hoặc là sử dụng sữa ít chất béo hoặc là ít chất đường. Chẳng hạn như vậy ừm, thì mình sẽ tùy theo những cái trường hợp mà mình sẽ có những cái tư vấn cho nó hợp lý với các bạn. ừm. Tiếp là em thì em cũng sẽ có thể nói rằng là thực ra thì cái việc mà em chia sẻ nó sẽ liên quan hoàn toàn đến cái việc mà em nói chuyện với cả họ thì nó sẽ dễ dễ hơn và Ừm, sẽ rằng là cái động lực. là đến mức nào ha? Đúng rồi đấy. Ừm. Anh có một cái anh thấy, cái thông tin này anh không biết này, anh nghĩ là cũng sẽ đối với bản thân này sẽ rất là bổ ích là Hùng lúc trước Hùng còn nói là nếu mà nấu ăn ấy, thì nhiều loại dầu ăn nó có tác dụng khác nhau. Thì anh cũng chưa tìm hiểu về cái này lắm đâu. Thế thì ngày trước mình dùng là mỡ lợn để rán đúng không? Bây giờ thì dầu ép từ hoa hướng dương hay là dầu mè, dầu gì đó để rán. Thế thì như theo em thì mình nấu ăn thì mình nên dùng dầu gì để cho nó khỏe mạnh? Thực ra thì em nghĩ là cái việc mà lựa chọn dầu mỡ sẽ phụ thuộc vào cái phương pháp chế biến của mình. Nếu như mà, như mọi người cũng đã biết rằng là thì trong cái việc mà dầu của chúng ta á, trong chất béo của chúng ta á, thì sẽ có chủ yếu là có hai nhóm chính, đó chính là chất béo bão hòa và chất béo không bão hòa. Ngoài Ừm, ra thì còn có trans fat. Thì trans fat em sẽ nói đầu tiên là về trans fat. Trans fat thì chủ yếu là những cái chất béo đã qua chế biến và chủ yếu nằm trong những cái sản phẩm chế biến sẵn, hoặc là những sản phẩm mà, sử dụng, qua quá trình chế biến nó sẽ chuyển thành trans fat. Và trans fat là một chất mà không thực sự là tốt cho cơ thể, và cái việc trans fat này nó sẽ làm tăng LDL, tức là, khi mà các bạn xét nghiệm chỉ số mỡ có thể sẽ làm tăng LDL, tăng triglyceride cũng như làm giảm HDL-C. Chính vì ừm, vậy mà trans fat sẽ hạn chế sử dụng và chủ yếu sẽ nằm trong các sản phẩm như là bakery, như là sản phẩm về bánh hay là những sản phẩm chế biến sẵn. Về nấu ăn chủ yếu thì chúng ta sẽ có hai nhưng khoai nguồn. tây rán thì sao em? Khoai tây rán Cái có phải là rán trans nếu fat như không? mà rán lâu, Là french trans fat fries hả? các thứ là chắc chắn là sẽ có trans fat tạo ra. Ừm, Đặc biệt khi mà các bạn sử dụng mà bơ, là ăn ăn rán với cả bơ ừm, thì, hoặc là margarines thì nó sẽ bị hydrated và hoàn toàn sẽ tạo ra trans fat. ừm, Về chế ăn bình thường á, về về khi mà chế biến thì chúng ta sẽ sử dụng, chủ yếu sẽ là saturated fat và unsaturated fat. Thì trong unsaturated fat chúng ta sẽ có, mono unsaturated fat và ừm, polyunsaturated fat. Thì trong đó thì saturated fat chủ yếu sẽ nằm từ, hay là chất béo bão hòa thì chủ yếu sẽ nằm từ các loại, mỡ từ động vật, ví dụ như là mỡ lợn. Thì cái chất béo này thì có một vấn đề là có một cái ưu điểm đi, ưu điểm của nó là gì? Là có độ khói, gọi là, độ smoking point, hay là cái nhiệt độ mà để khi mà chúng ta, sử dụng để nó phân hủy thành những cái chất không tốt cho cơ thể á, thì nó khá là cao, khoảng độ hơn 240 độ C gì đó. Chính vì vậy mà hồi xưa chúng ta khi mà chúng ta chiên hay chúng ta rán thì mọi người hay sử dụng mỡ lợn. Tuy nhiên thì cái nhược điểm của cái chất béo này nó là vì nó có chứa hàm lượng saturated fat, một chất lượng bão hòa khá là cao, và khi mà chúng ta sử dụng đó thì chúng ta cũng sẽ làm tăng cái nguy cơ ảnh hưởng xấu lên trên, sức khỏe tim mạch cũng như là liên quan đến đến chất béo trong cơ thể. Thứ hai là các loại mỡ liên quan đến MUFA. MUFA ở đây hay gọi là chủ yếu sẽ gọi là omega 9. Thì trong MUFA đó thì sẽ nằm chủ yếu ở trong những cái dầu mà chúng ta nghe, ví dụ như là canola hay là olive oil. Thì ừm, những cái loại mỡ này á, thì trong olive oil nhá, là sẽ có nhiều loại, mọi người hay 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 nói nhiều đến olive oil. Thì olive oil sẽ có ít nhất là 3 đến 4 loại, nó sẽ tùy thuộc vào cái độ chế biến của cái chất béo đó, của olive oil. Olive oil mà mọi người nghe nhiều nhất có thể là extra virgin olive oil, rồi sau đó đúng rồi, chúng ta dầu ô sẽ liu. có refined olive oil hoặc là pure olive oil. Thì thực ra cái extra virgin olive oil á, là nó khá là pure và bởi vì nó là extra virgin mà. Tuy Ừm, nhiên thì cái độ độ khói của nó, gọi là, cái độ mà dễ nó bị biến tính á, thì nó khá là thấp, nó chỉ khoảng độ 160 độ C thôi. Chính vì vậy khi mà các bạn nấu ăn, đặc biệt là chiên á, thì em không có recommend là mọi người sử dụng cái đó, bởi vì nó sẽ ừm, dễ tạo ra thành trans fat hay những cái chất béo không tốt hơn. Chính vì vậy mà chúng ta chỉ dùng extra virgin olive oil trong trường hợp là làm salad ừm, hoặc là đúng ăn rồi. uống.
Đúng, Còn anh nếu nhớ cũng thế. như mà các bạn dùng refined olive oil thì cái độ smoking point của nó khoảng độ cao hơn, Ừm, khoảng độ 240 độ C thì các bạn có thể xào được. ừm, Cũng có thể là chiên, tuy nhiên rằng là nó vẫn sẽ có nguy cơ nó sẽ tạo ra, ờ, thành ra những cái chất béo không tốt. ừm, Và một cái thứ ba mọi người hay nói đó là PUFA, trong PUFA gọi là polyunsaturated fat, tức là chất béo bão hòa đa. Thì chất béo bão hòa đa thì sẽ có omega 3 và omega 6. Thì như em chia sẻ omega 3 và omega 6 là axit béo cần thiết, tức là cơ thể không tự tổng hợp được, trong đó omega 9 ừm, thì có thể tổng hợp được. Thì trong omega 3 và omega 6 này thì bình thường á, thì sẽ có tất cả những cái loại dầu mà chúng ta ăn hàng ngày, ví dụ như là dầu hướng dương, dầu cải, dầu các thứ thì đều có hàm lượng omega 3 và omega 6. Tuy nhiên cái tỷ lệ khác nhau. Thì hiện nay thì, cái tỷ lệ mà chuẩn nhất thì omega 6 cho omega 3 là 4:1, tức là chúng ta sẽ chỉ không cần quá nhiều omega 6. Tuy nhiên thì cái hàm lượng dầu bình thường của chúng ta đa phần là 10:1, tức là 10 omega 6 cho 1 omega 3. Thế ừm, nên rằng là khi mà sử dụng những cái loại dầu này á, thì mọi người cũng biết nếu như mà để nói về sinh lý á, omega 3 là một chất chống viêm, nó sẽ nằm ở trong dầu cá, nó sẽ bao gồm DHA và EPA, nó có tác dụng chống viêm và giảm triglyceride máu cũng như là tốt cho cơ thể, đúng không ạ? Tăng cường miễn dịch. ừm, Tuy nhiên omega 6 thì là ngược lại, omega 6 được gọi là pro-inflammation, tức là một chất tiền viêm, tức là khi mà ừm, sử dụng nhiều omega 6 nó tạo ra cái viêm nhiễm ở trong cơ thể. Thực ra thì tạo ra viêm nhiễm trong cơ thể không phải là không tốt, mà là nếu như mà nhiều quá thì cơ thể lúc nào cũng sẽ trong trạng thái viêm và sẽ không tốt. Chính vì vậy mà chúng ta cần phải sự cân bằng giữa omega 6 và omega 3. Và thực ra thì có rất là nhiều những loại dầu và khi mà anh để ý á, thì, chúng ta cần đối với trong cái nhóm này thì em prefer có thể sử dụng như là dầu cám gạo, thì nó vừa có hàm lượng omega 6, omega 3 và omega 9, gọi là tương đối để sử dụng. Trong đó những loại dầu như là dầu hướng dương hay là dầu đậu nành hay là các loại dầu khác thì có thể hàm lượng omega 6 nhiều hơn so với hàm lượng ừm, omega 3. Kết luận là gì? Khi mà anh muốn rán chiên gì đó thì có thể sử dụng dầu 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 hướng dương hay là các loại dầu khác cũng được. Tuy ừm, nhiên là nếu như các bạn dùng salad thì sử dụng olive oil, còn nếu như ừm. mà sử dụng chiên xào thì cũng sử dụng olive oil cũng được, tuy nhiên phải dùng refined olive oil cho cái việc mà là xào. Anh rất là cảm ơn Hùng đã dành thời gian cho chương trình và đã chia sẻ rất nhiều điều bổ ích. Thế thì cái mô hình 8 8 đờ 8 giờ đờ đấy thì anh sẽ cho tóm tắt lại và làm cái outline để cho mọi người dễ theo dõi trong description của video. Hùng còn lời khuyên cuối cùng nào với khán giả không nhỉ, trước khi kết thúc chương trình nhỉ? Thực ra thì em muốn chia sẻ, một chút lời khuyên của em đối với, mọi người khi nói về đến dinh dưỡng về béo phì. Đó là thứ nhất rằng là không có một chế độ ăn dinh dưỡng nào là hoàn hảo, và mỗi một chế độ ăn á, thì nó sẽ phụ thuộc vào nhu cầu của bạn, tình trạng của bạn, khả năng của bạn, cũng như là, phụ thuộc vào cái việc mà bạn có thể follow nó và theo lời nó được hay không. Với cả thứ hai rằng là hiện nay thì cái việc mà can thiệp vào béo phì á, nó là một cái bệnh và nó là một cái bệnh, gọi là, đa chiều, tức là nó sẽ bị chi phối bởi nhiều yếu tố, không chỉ yếu tố cá nhân của chúng ta mà còn yếu tố về môi trường. Và như chúng ta đã vừa chia sẻ trong cái buổi ngày hôm nay thì các bạn đều có thể thấy rằng là chúng ta đang sống trong một cái môi trường rất là dễ để gây ra thừa cân và béo phì. Chính vì vậy chúng ta cần phải là những người mà tỉnh nhất khi mà chúng ta, ăn, chúng ta sử dụng hoặc là chúng ta, muốn hướng đến một cái cuộc sống lành mạnh hơn. Và thứ ba thì, ờ, chính vì vậy mà cái việc mà các bạn muốn giảm cân á, thì không chỉ dựa vào mỗi dinh dưỡng mà còn phải sử dụng vào thể chất, liên quan đến cả việc stress, các bạn có căng thẳng hay không? Các bạn có những cái mối quan hệ xã hội như thế nào? Các bạn có những cái mối quan hệ trong công việc như thế nào? Thì các bạn cần phải balance tất cả những cái điều đó, cần phải, gọi là, dĩ hòa vi quý cho tất cả những cái điều đó thì mới có thể đạt được, gọi là, tốt nhất cho cái việc mà để giảm cân. Rồi, anh À, cảm ơn Hùng và anh thấy là những cái thông tin này rất là bổ ích đấy. Anh chính là bản thân anh đã tìm hiểu về dinh dưỡng khá lâu rồi nhưng mà anh vẫn học rất là nhiều điều. Thì một lần nữa xin cảm ơn em đã dành thời gian cho chương trình hôm nay. Anh chúc Hùng các nghiên cứu là sắp tới là sẽ còn thành công hơn nữa